quý khách vừa gọi em à, không liên lạc được, xin có chút lòng và lát nhớ sau. anh không? Nhớ à? Làm gì đây đến với anh ngày? Hỡi em đừng có buồn phiền. Alo, alo, em vui cùng ai có biết anh buồn. Alo, alo, nàng ơi đừng nữa vô xa tình.